Xin chào anh em, The Silent Cat đã trở lại rồi đây. Có những câu chuyện bắt đầu bằng một cơn ác mộng. Một cơn ác mộng lạc lối. Little Nightmares phần 3 không chỉ là một trò chơi mà còn là tấm gương phản chiếu nỗi sợ sâu thẳm trong tâm trí con người. Nơi hai đứa trẻ, Lâu và Alone, bước đi giữa đổ nát của thế giới, mang trong mình một hy vọng mong manh rằng sẽ có lối thoát. Nhưng ở Nowhere, mọi nỗi sợ đều có hình dạng của nó. Gương chỉ phản chiếu điều ta muốn tin, chứ không chỉ điều đang tồn tại. Và đôi khi, để thoát khỏi cơn ác mộng, ta phải đánh mất người duy nhất từng khiến mình bớt cô đơn. Trong video này, chúng ta sẽ cùng nhìn lại hành trình của Lâu và Alone để hiểu vì sao cái kết của Little Nightmares phần 3 không chỉ nói về sự chia ly, mà còn là lời nhắc nhở về cách con người đối diện với chính nỗi sợ của mình. Tựa game Little Nightmares phần 3 xuất hiện như một lời hứa, nối dài vinh quang cũ. Nhưng thay vì màn sương u tối và nỗi cô độc phảng phất, phần 3 mở ra không gian khô khốc, sáng hơn, ít bí ẩn hơn. Cảm giác hụt hẫng là dễ hiểu. Dẫu vậy, câu chuyện về Lâu và Alone vẫn để lại một mớ rối mù trong lòng người chơi, đủ để ta ngồi lại đây với nhau. Tôi sẽ kể lại những gì đã diễn ra trong tựa game này. Hãy ở lại đến cuối, lắng nghe và nói cho tôi biết bạn cảm nhận được điều gì. Khi kỳ vọng quá lớn, ánh sáng cũng có thể làm tổn thương. Nhiều khi là nỗi buồn đến từ chính thứ ta nghĩ rằng nó sẽ cứu rỗi lấy mình. Khởi đầu, ta gặp một chiếc gương lạ phản chiếu ô cửa sổ ấm áp. Ánh sáng ấy như một lời hứa về sự bình yên, đi ngược khí quyển nặng nề của Little Nightmares. Lâu bừng tỉnh bên mảnh gương vỡ, có Alone kề bên. Họ chụp đầu trên một tờ giấy tựa bản đồ, lên đường qua biển cát và gió. Phía trước là một thành trì khổng lồ mang tên Necropolis. Tượng người vỡ ruột, quạ sục sạo, gió cao rát. Nơi này vẫn có thứ biết tuần tra, đó là Baby Monster, thân hình búp bê khổng lồ, đôi mắt phát sáng biến sinh vật thành đá. Sau cuộc rượt đuổi, nó bắt được cả hai, nhưng chỉ nhìn như một đứa trẻ tò mò rồi thả rơi. Ánh nhìn chết chóc ấy của Baby Monster như là có quyền lực chỉ cần nhìn đã làm ta tê liệt. Tự phán xét đôi khi hóa đá con người trước khi bất kỳ trừng phạt nào kịp xảy ra. Lâu choàng tỉnh trong căn phòng, tiếng bước chân lặng lẽ ngoài hành lang. Lâu trốn dưới gầm giường, rồi lại tỉnh ở điểm rơi ban nãy. Alone trao cho Lâu bức vẽ, thứ kim chỉ nam để họ đi tiếp. Đêm xuống, ánh mắt của sinh vật khổng lồ lùng sục như một ngọn đèn pha. Bầy quạ lao tới gây nhiễu, cả hai kịp thoát. Họ chạm một tấm gương lớn để băng qua. Lâu đi qua nhẹ nhàng, nhưng còn Alone thì bị va đập mạnh, gương vỡ. Alone choáng váng. Thế giới sau gương ẩm thấp như khe nước khổng lồ, dây dòng dọc kéo những thân xác béo phì. Mụ 6 tay, khuôn mặt độc ác, chuyển động như người máy, giữ vai trò giám sát. Camera nhìn họ từ mọi góc, nhưng phòng kiểm soát trống rỗng. Khi bị phá camera, mụ tự tháo khớp, hóa thành một con nhện, đuổi đến cùng. Cuối cùng, Lâu và Alone nhử được mụ ta vào cỗ máy ép. Họ lại tìm thấy gương để rời đi. Lâu bước qua như thường. Alone thì không dễ dàng như thế, chật vật, đập đầu vào gương vỡ, ngã lị. Lâu ôm chầm lấy cô. Dấu hiệu đầu tiên cho thấy cánh cửa này không mở ra đồng đều cho cả hai. Một nom xuất hiện, dẫn họ tới lò sưởi. Đây từng là góc tụ họp, có thể của lũ nom hay của lũ trẻ. Nhưng dụng cụ tra tấn búp bê nằm đó như di vật của một trò chơi độc ác. Khu vui chơi rộng lớn, sân khấu, trò diễn, búp bê đầu to hung hãn. Khách là đám người béo mập vô cảm, ăn, cười, rồi bị biến thành tiết mục. Gương ở đây đã vỡ, Kin và Minikin lộ mặt. Hai chủ hội chợ, một kẻ lịch lãm, một đứa như thú dữ. Chúng ăn thịt người, tầng hầm chất đầy răng, thứ duy nhất dạ dày không tiêu thụ được. Lâu và Alone trốn bằng khinh khí cầu. Từ trên cao, hội chợ lộ ra là một đảo bay. Nhiều khinh khí cầu khác cũng lao đi, nhưng bỗng nhiên sét đánh trúng ngay khinh khí cầu của Lâu và Alone. Cả hai dần rơi xuống mặt đất. Lâu lại tỉnh lại trong căn phòng quen thuộc, có 3 bức vẽ và màu vẽ. Tiếng chân bên ngoài buộc cậu giấu tất cả vào thùng chứa, rồi nín thở. Mở thùng chứa, một búp bê nhỏ mang hình dáng Alone lăn ra, trở lại hiện tại. Sau cú rơi, họ dạt vào bãi biển trước một bệnh viện đổ nát. Cây biến dị, y tá bác sĩ thành bóng ma. Một vật khổng lồ ngọ nguậy như rắn. Tới căn phòng quen thuộc của Lâu, lò sưởi, bút màu búp bê mang hình dáng Alone. Chạm vào búp bê, luồng sáng tràn ra, tái dựng quá khứ, một bệnh viện thiếu nhi ấm áp với đồ chơi, tiếng cười. Nhờ đèn chiếu ký ức ấy, họ giải đố, mở đường đi tiếp. Một bàn tay khổng lồ có mắt mò theo, ép họ chạy đến kiệt sức. Rồi cái đầu khổng lồ của một người đàn ông tri thức đeo kính xuất hiện, không hiền lành, chỉ là lý trí bị quỷ hóa. Hắn dùng bàn tay có mắt tấn công.
Lâu nhanh tay bắn mũi tên vào đó, cả hai nhân cơ hội thoát thân. Nhưng nhận ra không thể rời đi nếu không hạ gục hắn. Cả hai nắm tay, quay lại, đối mặt với hắn ta. Tấm gương xuất hiện đúng như trong mộng. Lâu kéo Erlon cùng bước vào, cô rụt tay, sợ hãi. Bàn tay có mắt xuất hiện hất văng gương. Không còn đường lùi, Erlon nhanh trí đánh vào chuông, làm hắn choáng. Lâu bắn vào mắt, hắn ta gục xuống. Erlon liền chạy lại đập vào kính. Hắn gào rú và rồi kéo cả hai rơi xuống. Khung cảnh ấy lại hiện lên, Lâu lại tỉnh lại trong căn phòng, ôm búp bê. Cậu đem màu tranh lên giường, búp bê hóa thành Erlon, lần này như thật. Cả hai lê bước qua đau đớn, tìm thấy một tấm gương còn nguyên vẹn. Lâu đặt tay vào gọi Erlon. Cô cố gắng hết sức để đi cùng, không có tiếng vỡ. Nhưng sau một quãng lặng, chỉ mình Erlon bị bắn ngược lại. Cô nhìn thấy đôi tay nhòe dần, ngồi thụp xuống và rồi tan biến. Trong ánh vàng rực rỡ, Lâu ngồi bên tấm gương vỡ nhặt từng mảnh để ghép lại. Hành vi nhỏ nhoi ấy là cả câu chuyện tự hàn gắn. Chúng ta ai cũng ngồi trước một tấm gương đã nứt. Sự lành lặn không đến từ phép màu mà là từ kiên nhẫn đặt lại từng mảnh ghép. Nowhere là một thế giới ác mộng, nơi mọi thứ, từ kiến trúc, đồ dùng đến thực phẩm, đều phóng đại về kích thước và tỷ lệ, khiến con người, đặc biệt là trẻ nhỏ, luôn ở thế yếu. Không khí ở đó hít thở được nhưng cũ, tù đọng, như thể chẳng có luồng gió tươi nào lưu thông, ngay cả khi đứng giữa khoảng trời trống trải. Trên nền cảnh hoang phế ấy, tồn tại một cộng đồng quái nhân khổng lồ gọi là Residents. Dù mang dáng người, họ lại vận hành như thú săn mồi, bắt cóc những đứa trẻ vô tình lạc bước vào cõi này. Đa số Residents có hình thể méo mó, năng lực phi nhân tính và hành vi bị dẫn dắt bởi bản năng, ham muốn bị bóp méo đến cực đoan. Động vật nơi đây cũng phình to và nguy hiểm không kém. Mặc cho sự thù địch lẫn nhau và cảnh quan đổ nát, một trật tự xã hội vẫn vận hành trong Nowhere, thậm chí có ngôn ngữ riêng. Thời gian bị bẻ cong, nhịp trôi của Nowhere không khớp với thế giới con người. Khi một người được cho phép đặt chân vào đây, sự méo mó thời gian còn dữ dội hơn, khiến trẻ em thuộc các thời kỳ khác nhau có thể gặp nhau. Đáng chú ý, trong Nowhere, vật vô tri có thể được gọi thành hình, và không chỉ vậy, sinh thể sống cũng có thể được nhập vào tồn tại. Muốn sang Nowhere, trước hết phải đi qua giấc mơ để chạm đến Threshold, vùng ranh giữa tỉnh thức và ác mộng. Ở đây có cánh cửa không tay nắm dẫn vào Nowhere và Ferryman canh giữ lối qua. Nếu được Ferryman chấp thuận, kẻ lữ hành sẽ được dẫn băng qua Threshold, mở cửa và đối diện bậc thang vô tận cùng một con mắt đỏ khổng lồ đập nhịp như mặt trăng, vây quanh bởi vô số con mắt lóe sáng đủ hình dáng, rồi mới thật sự bước vào Nowhere. Khi quá trình vượt ngưỡng hoàn tất, thân xác ở cõi người sẽ biến mất, hoàn tất sự chuyển dịch. Không phải ai cũng đi được. Những đứa trẻ mang nhiều tổn thương nội tâm dễ tiếp cận Nowhere hơn và được Ferryman hỗ trợ. Dẫu khách mục tiêu phần lớn là trẻ em, người lớn cũng có thể nhận quyền sang cõi này nếu đáp ứng điều kiện. Chính sách đón trả không cố định, có người chỉ được lưu trú ngắn hạn rồi bị đẩy trả về nơi họ thuộc về. Có kẻ kẹt lại nhiều năm không thoát ra nổi. Và mục tiêu tối hậu của Nowhere là giữ khách vĩnh viễn bằng mọi cách. Ở lâu trong Nowhere khiến con người rụng rời từng phần bản ngã. Một dạng mất trí nhớ, mơ hồ sẽ dần nuốt chửng ký ức, không chỉ quên mình là ai mà còn quên sạch những người từng biết. The Spiral là bối cảnh trung tâm của Little Nightmares phần 3, nơi toàn bộ diễn biến chính của trò chơi xảy ra. Không chỉ vậy, đây cũng là địa điểm xuất hiện xuyên suốt trong nhiều nhánh truyện mở rộng của vũ trụ Little Nightmares, nơi Loan từng đặt chân trong chương 4 của The Sound of Nightmare, nơi Rusev và Mim tỉnh dậy trong The Lonely One, và là hành trình mà Nido cùng PJ trải qua trong Sickly Switch. Spiral được miêu tả như một cụm xoáy hỗn độn của những vùng đất méo mó, quái dị, nơi ranh giới giữa thực tại và ảo tưởng bị cuộn xoắn lại thành hình dạng của một cơn ác mộng không hồi kết. Trong thế giới Spiral, gương là vật thể cốt lõi, vừa là công cụ di chuyển giữa các khu vực, vừa là biểu tượng cho sự phản chiếu của tâm trí. Người chơi sử dụng gương để trượt qua những không gian khác nhau, giống như xuyên qua tầng lớp của chính cơn mơ. Tuy nhiên, đối với cư dân quái vật Residents, gương lại là vật bị ghét bỏ sâu sắc. Chúng sợ nhìn thấy hình hài méo mó của mình, sợ sự thật được phản chiếu. Vì thế, chúng thường đập nát hoặc loại bỏ gương khỏi mọi căn phòng như một cách chối bỏ bản thân. Trong tầng nghĩa biểu tượng, gương đại diện cho sự thật, tự nhận thức và nỗi sợ đối diện chính mình, điều mà cả con người lẫn quái vật đều né tránh. Cũng như The Mall, nơi cơn đói ngự trị, và Pell City, nơi khát vọng trốn chạy chiếm lĩnh, Spiral có một lực đẩy riêng chi phối toàn bộ hệ sinh thái của nó. Sự chú ý, nếu The Mall nói về bản năng, Pell City nói về ảo vọng thoát thân, thì Spiral là cơn nghiện được nhìn thấy.
Được quan tâm, được công nhận, một dạng khát khao nhân tạo nhưng không kém phần tàn bạo. Nơi đây vận hành bởi ánh nhìn, bởi sự hiện diện của người khác. Những gì không được chú ý sẽ phai mờ, tan biến. Những gì được nhìn thấy quá lâu lại trở thành quái vật. Necropolis là địa điểm đầu tiên mà Lâu và Erlon băng qua trong Little Nightmares phần 3. Một sa mạc bí ẩn, cũng là một trong những vùng đất đầu tiên của Spyro. Gió lớn quất cát mù mịt, phủ không gian trong một lớp sương vàng. Hành trình khởi đầu giữa một vùng cát như vô tận, rải rác đá vụn, mảnh vỡ và cả vô số chiếc vali bị lật tung cùng đồ đạc vương vãi. Ẩn trong cát là một quần thể phế tích khổng lồ, dày đặc cối xay gió, buồm và các cơ cấu hứng gió khác. Tất cả vẫn tự vận hành không cần ai can thiệp. Đi tiếp sẽ gặp một bức tường đá, các khoảng rỗng như cửa sổ, trên gờ và góc tường treo lưới đánh cá cùng dụng cụ. Bên kia tường là thành phố Necropolis đã sụp đổ, nhà cửa vỡ nát, tường bị xé toạc, những hố thủng khổng lồ và trong nhiều căn nhà là các thi thể hóa đá. Không rõ chính xác chuyện gì đã xảy ra, nhưng cư dân đầu tiên mà ta chạm trán có vẻ đã góp phần biến nơi này thành đống đổ nát. Ngay cái tên Necropolis xuất phát từ tiếng Hy Lạp, nghĩa là thành phố của người chết. Thành phố này còn được gọi là nguồn năng lượng vĩnh cửu vì các cơ cấu gió vẫn đều đặn tạo ra công năng. Những cư dân nguyên thủy, gọi là Dwellers, giờ đã không còn. Khắp nơi là tượng đá hình người, ám chỉ phần lớn Dweller đã chịu kiếp hóa thạch dưới ánh nhìn của Monster Baby, kẻ vẫn tiếp tục tàn phá thành phố. Những tấm lưới cá treo trên tường gợi ý rằng nơi đây từng giáp hồ hoặc biển, chứ không phải sa mạc như hiện tại. Theo Coralie Feniello, nhà sản xuất Little Nightmares phần 3, Dweller đã xây nên đô thị này, và rồi Monster Baby xuất hiện, biến Necropolis thành hình hài bây giờ. Trong thành phố, quạ xuất hiện dày đặc cả sống lẫn chết. Số lượng lớn quạ chết bị treo trên trần các khu ở nhốt trong lồng, thậm chí cách ly trong phòng riêng, cho thấy quạ từng là nguồn tài nguyên để cư dân tận dụng nhiều mục đích. Ở các cao điểm, người ta để lại nhiều lưới và bẫy lồng nhỏ, cách ưa chuộng để bắt quạ giữa không trung. Ở rìa tường dẫn vào Necropolis còn thấy 2 con quạ chết mắc trong lưới. Khắp nơi chất đống bao lông quạ, lý do tích trữ chưa rõ, nhưng lông đã được dùng làm vật dụng, chẳng hạn ô mà Lâu và Erlon tìm thấy. Một phòng ăn với quạ treo lủng lẳng trên trần và lông quạ phủ lên đồ ăn, ổi thiêu cho thấy thịt quạ còn là nguồn thực phẩm. Monster Baby là đối thủ đầu tiên mà người chơi phải đối mặt trong Little Nightmares phần 3, đồng thời là thực thể gây nên thảm họa cho thành phố Necropolis, vùng đất từng tràn đầy sự sống, giờ chỉ còn lại tượng đá và gió cát. Cô bé không phải quái vật theo nghĩa thông thường, mà là một đứa trẻ thất lạc khổng lồ, mãi lang thang giữa tàn tích của nền văn minh đã chết, một con búp bê không còn ai chơi cùng. Monster Baby mang dáng dấp một búp bê em bé khổng lồ, mặc chiếc váy ren xưa cũ, đi một chiếc giày duy nhất, trông vừa ngây ngô vừa quái dị. Khuôn mặt bằng sứ của cô bé đã nứt, dính đầy bụi bẩn, một mắt lim dim, mắt kia mở to, phát ra thứ ánh sáng hoa đá khiến mọi sinh vật sống biến thành tượng. Mái tóc rối, rách tơi tả chỉ còn lại những sợi ngắn dính trên đầu, như thể thời gian và cô đơn đã xé đi từng mảnh tuổi thơ của đứa trẻ. Trong thiết kế của Monster Baby, người ta thấy rõ một bi kịch, ngây thơ khi không được yêu thương, sẽ dần mục rữa và trở thành quái vật. Dù được gọi là Monster, cô bé không mang ác ý thật sự. Những hành động tàn khốc, biến cả thành phố thành đá, phá nát nhà cửa, dường như không phải do thù hận, mà chỉ là bản năng tò mò của một đứa trẻ chưa hiểu được hậu quả việc mình làm. Cô bé thích tìm đồ chơi, nhặt những vật thể lạ như tượng hóa đá của chính nạn nhân mình, hay chiếc chuông lớn mà cô bé kéo xuống từ tháp nhà thờ chỉ để nghe tiếng vang. Bên cạnh đó còn có những món đồ chơi khổng lồ được tạo riêng cho cô bé, nút ngậm, chìa khóa em bé, thối gỗ xếp hình, tất cả nằm rải rác khắp Necropolis như tàn tích của một tuổi thơ bị giam cầm. Cô bé dễ bị phân tâm, chỉ cần một âm thanh, một chuyển động nhỏ, cô bé lập tức quay sang, bỏ dở trò chơi cũ. Có khi cô bé đuổi theo bầy quạ không để săn giết mà như muốn chơi đùa, nhưng với sức mạnh của mình, trò đùa nào cũng kết thúc bằng hủy diệt. Cô bé là hiện thân của tuổi thơ khi mất đi người nương tựa, chăm sóc, ngây thơ trở thành tàn nhẫn, tò mò biến thành tai họa. Kích thước khổng lồ của Monster Baby vượt xa mọi sinh vật từng xuất hiện trong toàn bộ loạt game. Cô bé cao đến mức thành phố như một sân chơi tí hon dưới chân mình. Sức mạnh vô biên, chỉ cần một cú kéo, cô bé có thể xé rách tường, nghiền nát nhà cửa, phá hủy công trình như đứa trẻ bực mình phá đồ chơi. Ánh sáng hóa đá từ con mắt phẩy, Monster Baby phát ra luồng sáng vàng chết chóc, biến mọi sinh vật thành tượng nếu nhìn quá lâu. Đây là thứ năng lượng tương tự ánh mắt trong The Mole và Ernest, biểu tượng cho sự giám sát và quyền lực của thế giới Nowhere. Khi ánh mắt ấy chiếu xuống, sự sống ngừng lại, không có cái chết nào dữ dội, chỉ có sự im lặng tuyệt đối, như thời gian bị đông cứng. Monster Baby là ẩn dụ sâu sắc cho sự ngây thơ bị bỏ rơi, cho đứa trẻ không có ai dạy cách yêu thương, nên học cách tồn tại bằng phá hủy. Sự ra đời của Monster Baby trong Little Nightmares phần 3 không phải ngẫu nhiên.
Ý tưởng về một đứa trẻ khổng lồ đã từng xuất hiện trong bản thiết kế ban đầu của Little Nightmares phần 2, nơi nó được hình dung đang đứng giữa tàn tích Pell City. Tuy nhiên, do hạn chế về thời gian phát triển và xếp hạng độ tuổi, khái niệm này bị loại bỏ. Phải đến phần 3, đứa bé khổng lồ ấy mới được hồi sinh và trở thành biểu tượng mở đầu cho chu kỳ ác mộng mới trong Spiral. Trong vũ trụ Little Nightmares, mỗi quái vật đều là hình chiếu của một nỗi sợ con người, và Monster Baby là sự trở lại của nỗi sợ ngây thơ khổng lồ, thứ đáng lẽ vô hại nhưng vì quá lớn, quá mạnh nên trở nên nguy hiểm. Cũng như Bully trong Little Nightmares phần 2, thân thể cô được làm bằng sứ, một chất liệu vừa đẹp vừa mong manh, tượng trưng cho sự thuần khiết dễ vỡ của tuổi thơ. Việc cô bé mang dáng dấp của một con búp bê khổng lồ gợi nhắc đến mô típ cổ điển trong toàn bộ thương hiệu. Trẻ em không bao giờ thật sự được tự do trong thế giới người lớn, chúng chỉ được tạo hình, làm đồ chơi rồi bị bỏ lại. Necropolis, thành phố của người chết, trở thành phòng chơi của cô bé và chính trò chơi ấy đã hủy diệt toàn bộ cư dân. Trong thế giới thực, Monster Baby là tấm gương phản chiếu những đứa trẻ lớn lên mà không có tình thương. Chúng không xấu, nhưng vì không ai dạy chúng cách cảm nhận, chúng gây tổn thương mà không biết mình đang làm đau người khác. Ánh sáng hóa đá của cô bé, nếu nhìn từ góc độ ẩn dụ, chính là cái nhìn trống rỗng của sự vô cảm, thứ ánh mắt khiến người khác đứng yên, tê liệt, hóa đá trong sợ hãi. Và khi thế giới chỉ còn những ánh nhìn như thế, mọi nền văn minh đều sẽ trở thành Necropolis. The Candy Factory hay nhà máy kẹo là khu vực thứ hai mà Lowell và Earlonne phải băng qua trong Little Nightmares phần 3. Nó cũng là bối cảnh chính của phần truyện Sickly Sweet, một chương phản chiếu rõ nhất bản chất bệnh hoạn ẩn sau vẻ ngọt ngào. Nơi đây không biết đến ban ngày, trong lòng kim loại khổng lồ ấy, những cỗ máy mù vẫn không ngừng rền vang, nghiền nát nguyên liệu, trộn chúng thành những dòng hỗn hợp rực rỡ, rồi xoắn lại thành kẹo lấp lánh, thứ niềm vui dẻo quánh được sản xuất hàng loạt cho những chiếc miệng tham ăn ngoài kia. Đó là một ngôi mộ cơ khí, một thế giới nơi sự sống và vị ngọt cùng thối rữa dưới ánh đèn nhân tạo. Giữa mạng lưới dây chuyền băng tải, ống dẫn khí và hơi nóng rít lên như tiếng thở bệnh tật, ẩn sâu, bên trong là trung tâm giám sát, một ổ mắt điện tử gồm vô số màn hình thủy tinh chớp nháy không ngừng. Những hình ảnh lập lòe liên tục quét qua, truy tìm bất cứ điều gì không bình thường, như thể nơi đây luôn tự trấn an rằng mọi thứ vẫn trong tầm kiểm soát, dù sự sống đã bị nuốt chửng từ lâu. Không ai biết rõ bên ngoài nhà máy trông ra sao. Tất cả những gì còn lại chỉ là sự im lặng và âm thanh dây chuyền vận hành mãi mãi không nghỉ, như một nghi lễ vĩnh hằng của thế giới Spiral. Khắp nhà máy, kẹo mút, kẹo gậy, kẹo dẻo và hàng trăm thứ ngọt khác vương vãi khắp nơi. Một phân xưởng chuyên làm kẹo mút vận hành riêng biệt, những chiếc máy vừa quay vừa nhỏ giọt dung dịch đỏ sẫm như máu được pha với đường. Nội thất bên trong là một mớ hỗn loạn, ống vỡ dây điện cháy, rác cơ khí chất đống. Dòng chất lỏng đỏ rỉ ra từ các đường ống, chảy lan trên nền xi măng và gom thành vũng. Ở nhiều nơi, thùng phi chứa chất đỏ được xếp chồng lên nhau. Thứ dung dịch ấy chính là nguyên liệu thật của niềm vui nhân tạo. Không khí ô nhiễm đến mức bọ nhỏ sinh sôi khắp nơi, bò lồm ngổm giữa rãnh kẹo chảy. Cách duy nhất để Lowell và Earlonne đi qua an toàn là mang theo nguồn sáng điện, thứ ánh sáng khiến lũ bọ hoảng sợ mà tản ra. The Supervisor là phản diện thứ hai trong Little Nightmares phần 3. Đồng thời bà ta là nhân vật chính của chương The Candy Factory, nhà máy sản xuất kẹo, nơi cái ngọt được dùng để che giấu sự thối rữa. Bà ta còn xuất hiện trong Sickly Sweet, trò chơi nhập vai trên bàn mô phỏng lại chương này, với cùng vai trò, người quản lý khổng lồ của một đế chế đang mục rỗng. Nếu Monster Baby tượng trưng cho sự ngây thơ bị bỏ rơi, thì Supervisor lại đại diện cho sự kiểm soát và ám ảnh quyền lực, một bóng ma công nghiệp vẫn cố níu lấy trật tự cũ trong một hệ thống đã chết. Bề ngoài, The Supervisor mang dáng vẻ của một người phụ nữ lớn tuổi, khuôn mặt nhăn nhúm, méo mó, nụ cười thường trực nhưng đầy cưỡng ép, để lộ hai chiếc răng thưa to cạch cùng đôi mắt luôn mở rộng quá mức cần thiết, như thể bà ta chưa từng biết nhắm mắt lại để nghỉ ngơi. Trên cơ thể bà mọc ra 6 cánh tay dài như chân nhện, mỗi ngón tay sơn móng tím đậm, vừa sang trọng vừa ám ảnh. Bộ váy màu xanh dài với 6 ống tay áo tượng trưng cho sự khép kín, gò bó và thừa mứa, được cố định bởi thắt lưng đen quanh eo, giống như một cách bà ta tự siết mình trong khuôn khổ của nghiệp vụ. Cổ bà đeo chuỗi hạt tím quấn chặt, kèm hoa tai cùng màu, như biểu tượng của nghĩa vụ và gánh nặng công việc đã trở thành gông xiềng. Phần thân dưới của Supervisor không phải cơ thể thật, mà là một khung váy gắn bánh xe, giống một cỗ máy di động nửa người nửa công cụ. Khi bà ta tháo rời phần khung ấy, Supervisor trở nên linh hoạt như một con nhện, di chuyển nhanh, bò tường, lách khe, một con quái vật thực sự được giải phóng khỏi vẻ bề ngoài công sở của chính mình. Đây là hình ảnh của người quản lý hoàn hảo bị bóp méo, một kẻ đã đánh đổi nhân tính để trở thành bộ phận không thể tách rời của guồng máy mà họ điều hành. Ban đầu, Supervisor thể hiện như một quản lý gương mẫu, bà sắp xếp hàng loạt tủ hồ sơ, băng ghi âm, tài liệu kế hoạch, tất cả ngăn nắp, chính xác và lạnh lùng.
Mỗi chi tiết trong nhà máy đều được bà giám sát, ghi chép, lưu trữ. Cả Candy Factory giống như bản mở rộng của tâm trí bà ta, nơi mọi thứ phải tuân theo trật tự tuyệt đối. Nhưng khi bị phá vỡ sự kiểm soát, Supervisor sụp đổ hoàn toàn. Bà tháo rời khỏi phần váy máy, bò bằng 6 tay, la hét và truy đuổi hai đứa trẻ với cơn thịnh nộ hoang dã, không khác gì một thú săn mồi mất lý trí. Cái chuyên nghiệp ban đầu chỉ là mặt nạ che đậy cơn nghiện quyền lực và nỗi sợ đánh mất vai trò của bản thân. Khi mọi thứ không còn nằm trong tay, người giám sát trở thành con thú. Đó là bản năng thật sự, không phải của người lao động, mà của kẻ đã để bản thân hòa tan vào công việc. Candy Factory là ngôi mộ kim loại của thời đại công nghiệp, nơi máy móc vẫn hoạt động vô nghĩa dù con người đã kiệt sức. Supervisor chính là trái tim nhân tạo còn đập trong xác chết đó, cố gắng duy trì hệ thống bằng mọi giá, kể cả khi chẳng còn ai để phục vụ. Và đại diện cho sự ám ảnh với hiệu suất, thứ từng làm nên thế giới hiện đại và giờ đang nuốt chửng nó. Những nhân viên béo ú, bị kiệt sức và chết trong nhà máy chính là lính của bạt, bánh răng trong cỗ máy tiêu thụ ngọt ngào và chết chóc. Supervisor không nghỉ, không ngủ, không thở, chỉ giám sát mãi mãi để đảm bảo mọi thứ vẫn hoạt động dù chẳng còn mục đích. Bà ta không sống cho niềm vui mà cho nghĩa vụ, một linh hồn bị ám bởi bảng kiểm và hồ sơ. Cái kết của Supervisor cũng mang quy luật bi kịch quen thuộc của Little Nightmares. Như Janitor, Hunter, Doctor, bà ta liên tục săn đuổi cho đến khi bị chính cái máy của mình nghiền nát, một sự trừng phạt mang tính nghiệp báo. Tên bản nhạc chủ đề của bà ta, A Pressing Engagement, là một cách chơi chữ, vừa ám chỉ cuộc chạm trán định mệnh, vừa nói đến cái chết bị ép nát dưới máy ép. Một sự kết thúc vừa tàn nhẫn, vừa chính xác, như một dòng ghi chú hoàn hảo trong báo cáo sản xuất cuối cùng của bà ta. Supervisor không chỉ là phản diện của một chương, bà là ẩn dụ cho con người hiện đại, những kẻ biến năng suất thành niềm tin, biến công việc thành thước đo giá trị sống. 6 cánh tay, dấu hiệu của tham vọng vô độ, cố làm quá nhiều việc cùng lúc. Chuỗi hạt tím quấn quanh cổ, vòng cổ của nghĩa vụ siết dần cho đến khi không còn hơi thở. Và nụ cười cố định, mặt nạ của sự chuyên nghiệp, che giấu một tâm hồn đã rạn nứt vì kiệt sức. Supervisor là bóng ma của công việc, là lời nhắc rằng đôi khi sự chăm chỉ và kỷ luật khi đi quá xa sẽ sinh ra quái vật. Và ta đại diện cho sự giám sát tuyệt đối mà không còn lòng nhân ái, cho sự duy trì máy móc không còn mục tiêu. The Carnival là khu vực thứ 3 mà Lou và Erlon phải đi qua trong Little Nightmares phần 3. Nó không chỉ là một sân chơi mục nát mà còn là một con tàu carnival trôi nổi giữa tầng mây, nơi niềm vui bị bóp méo, nơi tiếng cười vang lên trong tiếng gỗ mục nứt toác và tiếng đèn điện rít gắt. Carnival từng xuất hiện trong chương 4 của loạt audio The Shadow of Nightmares, nơi Lowan gặp cơn ác mộng và cũng là bối cảnh của tiểu thuyết The Lonely Ones. Tất cả những mảnh truyện ấy đều cùng nhau khắc họa một không gian, lễ hội của những kẻ lạc lối, nơi niềm vui chỉ còn là màn kịch và khán giả chính là những linh hồn không thể rời đi. Nhìn từ xa, Carnival như một công viên giải trí cũ kỹ, tràn ngập quầy hàng, xe gỗ, trụ đèn và vải màu phai. Trên nền đất là rác thải, bóng bay vỡ, mảnh kẹo thối rữa, những tàn dư của một ngày hội kéo dài quá lâu. Những cột trụ cao nối nhau bằng dây đèn sáng rực soi lên mảng trời mù vàng, nơi đờ hớt, đám đông vô tri chen chúc, gào thét, cười ngặt nghẽo trong một vũ điệu bệnh hoạn. Các tháp xoắn cong vào trong như bị hút bởi chính trọng tâm của nỗi sợ, tạo cảm giác cả không gian đang gập mình xuống, nuốt lấy người chơi. Không giống bất kỳ địa danh nào trong Spyro, Carnival thực chất là một con tàu khổng lồ trôi nổi giữa bầu trời. Những cột buồm gỗ, sàn tàu và bong dưới rung lắc theo từng nhịp gió. Mây bay ngang qua, ánh sáng phản chiếu trên vải lều đỏ trắng, tất cả tạo nên ảo giác vừa mộng mị, vừa ngột ngạt. Từng xe gỗ với bánh sơn vàng nằm rải rác khắp nơi, xen lẫn những gian hàng sập sệ. Đu quay khổng lồ, tàu lượn rỉ sét và lều xiếc cao vút, Big Top vươn lên như biểu tượng của một nền vui chơi đang hấp hối. Trong tiểu thuyết The Lonely Ones, có lúc mưa xám trút xuống khiến các trò chơi tạm dừng, một khoảnh khắc hiếm hoi khi thời tiết cũng mệt mỏi vì niềm vui giả tạo ấy. Carnival trong tiếng Ý nghĩa là lễ hội hóa trang. Nhưng ở đây, mọi thứ không chỉ đeo mặt nạ mà dường như đã trở thành chính cái mặt nạ. Nếu trong The Mole người ta chết vì đói, The Pale City người ta chết vì ảo ảnh, thì ở Carnival, con người chết vì ánh sáng. Những chuỗi đèn lấp lánh được Lowan mô tả như fairy lights, đèn tiên phát ra thứ ánh sáng thôi miên. Bất cứ ai nhìn chằm chằm vào chúng quá lâu sẽ rơi vào trạng thái trance, bị cuốn vào cơn mê tập thể của hội chợ. Trong The Lonely Ones, Rose gần như mất ý thức khi nhìn vào đu quay khổng lồ, ánh đèn của nó ám lấy cô suốt cả hành trình. Fisk cũng nhiều lần bị cuốn hút bởi trung tâm ánh sáng ở giữa lễ hội như một con thiêu thân tìm đến lửa. Trong The Shadow of Nightmares, Nolan lại bị phản chiếu của đèn trong vũng nước thôi miên, tức không cần nhìn trực tiếp mà nhìn phản chiếu của ánh sáng cũng có thể bị thôi miên. Ở Carnival, ánh sáng là tôn giáo và cái nhìn là hình phạt. Trong Little Nightmares phần 3,
Tolkien, hay còn được gọi là người đàn ông trong bộ vest tím, là phản diện thứ ba, đồng thời là chúa tể của khu hội chợ Carnival. Cùng với Minikin, hắn tạo nên một cặp phản diện song trùng, một thân xác và một hình nhân, một kẻ điều khiển và một con rối, hoặc có lẽ ngược lại. Xuất hiện với cơ thể gầy cao, đầu to dị thường và bộ vest tím trễ nải, Tolkien giống như một nghệ sĩ thất thời, người vẫn cố duy trì ánh hào quang của sân khấu đã sụp đổ giữa những tiếng vỗ tay giả tạo của một đám đông không còn thật. Tolkien mang dáng dấp người đàn ông trung niên với mảng tóc thưa trên đỉnh đầu, cổ đeo nơ đỏ và bộ vest tím bạc màu trông như lớp da thứ hai đã bị thời gian làm nhão. Bên tay phải hắn là Minikin, một con rối người nhỏ bé, vô tri nhưng biết chuyển động, được ví như cánh tay phải và cũng có thể là đôi mắt của hắn, vì Tolkien không có đôi mắt thật. Khuôn mặt không mắt, nụ cười gượng gạo, thân hình cao gầy, tất cả khiến hắn như một người biểu diễn từng quen với ánh đèn, nay chỉ còn biết cười với khoảng trống. Trong Carnival, nơi những ánh đèn lấp lánh trở thành cơn mê, hắn đứng giữa sân khấu như bóng ma của vinh quang đã mất trong Little Nightmares phần 3. Vai trò của Tolkien được thể hiện rõ ràng, kẻ bắt giữ và nô dịch trẻ em, biến chúng thành màn trình diễn cho khán giả hoặc nguyên liệu cho trò vui của hắn. Những khu trưng bày đầy xác hơ treo quanh sân khấu, những lồng sắt nơi hắn nhốt nạn nhân, tất cả là minh chứng cho một nhà hát được vận hành bằng máu và xác thịt. Hắn tàn nhẫn, lạnh lùng nhưng đôi khi lại lộ ra vẻ do dự kỳ lạ, đặc biệt trong The Sound of Nightmares khi hắn mời No One tham gia buổi biểu diễn không phải bằng cưỡng ép mà bằng lời mời ngọt ngào. Hắn dường như muốn được người khác chú ý nhưng cũng sợ chính điều đó. Minikin là bản phản chiếu méo mó của Tolkien, một con rối nhỏ bé luôn được hắn cầm trên tay như một phần cơ thể không thể tách rời. Có giả thuyết cho rằng Minikin là đôi mắt của hắn vì mô hình nhân vật Tolkien không hề có mắt thật. Điều này khiến mối quan hệ giữa hai thực thể trở nên mơ hồ. Phải chăng Tolkien là kẻ điều khiển, còn Minikin là công cụ? Hay ngược lại, Minikin mới là chủ thể, còn Tolkien chỉ là hình nộm rỗng bị điều khiển? Trong tâm lý học hình bóng, Minikin có thể hiểu là cái tôi bên trong, phần bản năng nhỏ bé, ích kỷ và khát khao được công nhận. Hắn cầm Minikin trong tay như cầm lấy cái phần con người mà mình không dám nhìn thẳng. Carnival, vùng đất của ánh đèn, của tiếng vỗ tay, là nơi mọi sinh vật sống nhờ được nhìn thấy. Và Tolkien chính là hiện thân của khát khao đó. Hắn yêu sự chú ý nhưng cũng ghét chính nó. Trong The Sound of Nightmares, No One miêu tả rằng hắn vừa yêu thích vừa hối tiếc khi được ca ngợi. Tolkien không cần ăn hay ngủ, hắn tồn tại nhờ được quan sát, giống như Spyro tồn tại nhờ sự chú ý. Nhưng ánh đèn không bao giờ thực sự ấm áp, nó chỉ làm lộ rõ những vết nứt trên gương mặt son phấn. Tolkien là phản diện thứ hai trong toàn thương hiệu sử dụng vũ khí sau The Hunter của Little Nightmares phần 2. Cuối chương Carnival, hắn cầm khẩu shotgun để săn lùng lâu và Elrond, một hình ảnh vừa buồn, vừa ám ảnh, kẻ nghệ sĩ thất bại cầm vũ khí bắn vào khán giả của mình. Súng mất trong thế giới của Little Nightmares là biểu tượng của sợ hãi trá hình khi lời nói không còn được lắng nghe, con người chỉ còn biết dùng bạo lực để được chú ý thêm lần nữa. Tolkien và Minikin là ẩn dụ cho nền văn hóa phô diễn, nơi con người biến thành con rối của sự chú ý. Hắn là nghệ sĩ, là đạo diễn, là khán giả và cũng là nạn nhân, kẻ vừa tạo ra trò chơi, vừa bị mắc kẹt trong nó. Minikin, hay còn gọi là The Dummy, là con rối trên tay phải Tolkien. Cùng nhau cai trị khu Carnival, vùng đất của ánh đèn, tiếng vỗ tay và những linh hồn bị biến thành trò giải trí. Nếu Tolkien là kẻ nghệ sĩ thèm khát được chú ý, thì Minikin lại là bản năng hoang dại ẩn trong chính con người đó, phần con rối biết ghen, biết đói, biết khao khát được ca ngợi như chủ nhân của mình. Minikin không được làm từ gỗ hay nhựa, mà mang hình hài của một người đàn ông nhỏ bé, ngồi trên đùi Tolkien như một hình nhân sống. Khuôn mặt hắn lồi lõm, méo mó, với tóc lưa thưa và miệng bị khoét sâu đến tận hai bên má, khiến nụ cười trông vừa giả tạo vừa kinh hoàng. Khác với Tolkien, Minikin có mắt, đôi mắt đỏ ngầu, một bên lệch khỏi hốc mắt, luôn đảo điên, đầy sự nghi ngờ và giận dữ. Trong The Sound of Nightmares, No One từng cảm nhận rõ rằng Minikin mang lòng thù ghét và ghen tị với những đứa trẻ biểu diễn, những performing children được khán giả tán dương. Hắn thèm khát tiếng vỗ tay, ghen với hào quang và oán hận cả thế giới vì mình không được nhìn thấy. Cảm xúc ấy dần biến hắn thành con thú nhỏ, luôn gầm gừ, chạy bằng hai tay và săn đuổi kẻ khác bằng sự hung hăng mù quáng. Có những lúc hắn ngậm bát thức ăn như một con chó, gõ bàn cầu xin Tolkien cho ăn, một hình ảnh vừa buồn cười vừa thương hại. Vì nó phơi bày mối quan hệ lệ thuộc tuyệt đối giữa hai kẻ này. Tolkien là kẻ được nhìn, còn Minikin là kẻ sống nhờ cái nhìn của người khác. Minikin luôn nằm trên tay phải của Tolkien, vừa như con rối biểu diễn, vừa như thú cưng. Nhưng thật ra ranh giới giữa người điều khiển và kẻ bị điều khiển chưa bao giờ rõ ràng. Trong khi đó, Tolkien không có mắt. Minikin lại là đôi mắt duy nhất của hắn. Điều này khiến nhiều người tin rằng Minikin chính là phần tri giác, kẻ nhìn thấy, cảm nhận và oán hận thay cho người chủ lớn xác kia. Hắn là tiếng nói nội tâm, là cơn đói của danh vọng được nhân cách hóa thành hình dạng vật lý. Trong nghệ thuật biểu diễn, ventriloquism, thuật ngữ nói bằng bụng là kỹ thuật khiến con rối dường như biết nói. Người điều khiển được gọi là ventriloquist, còn con rối gọi là dummy, kẻ câm.
Cái trớ trêu là ở đây, Minikin lại là kẻ biết nói, biết cười, biết gầm gừ, còn với The Kim kia, kẻ cầm dối lại như đã mất tiếng nói của chính mình. Họ tồn tại như một cặp ký sinh nghệ thuật, trong đó cả hai đều cần nhau để tồn tại, nhưng đồng thời cũng ghét bỏ nhau. Theo bản phác thảo sớm, Minikin từng có đôi chân, nhưng sau đó bị loại bỏ để tạo cảm giác không hoàn chỉnh, như một linh hồn thiếu nửa. Những bức chân dung trong Carnival vẫn còn vẽ hắn với đôi chân nhỏ, nhắc rằng hắn đã từng là người, hoặc ít nhất đã từng mong được đứng lên bằng chính đôi chân của mình. The Institute là khu vực cuối cùng mà Lâu và Erlon phải đi qua trong Little Nightmares phần 3. Nếu 3 phần trước là những tầng ác mộng của thế giới Spiral, nơi con người bị nuốt chửng bởi đói khát, ảo giác và sự chú ý, thì The Institute lại là điểm kết, nơi ác mộng chạm tới hiện thực. Về ngoài, đây là một bệnh viện tâm thần đổ nát, ẩm ướt, phủ đầy dây leo và rêu cũ bò khắp tường và sàn nhà. Ánh sáng dọi qua những vết nứt tường loang lổ, như thể thiên nhiên đang chiếm lại phần của mình từ một nơi từng nhốt linh hồn người. Nhiều khu vực của tòa nhà sụp hẳn thành hố sâu, tạo thành vực ngăn cách mà Lâu và Erlon không thể vượt qua, như ẩn dụ cho những ký ức bị cắt đứt, không thể nối lại. Không gian và cấu trúc của The Institute phản chiếu gần như y hệt với Kanti Psychiatric Institute, nơi từng được mô tả trong The Shadow of Neme, cùng một bố cục, cùng những hành lang dài hun hút và những căn phòng lót đệm, như thể Spiral đã sao chép thế giới thật hoặc ngược lại. Căn phòng đầu tiên mà hai đứa trẻ bước vào được cho là Reunion Room, nơi từng xuất hiện trong tập 2 of Archive. Tại đó, Luan và Otto đã quan sát những đứa trẻ bệnh nhân khác đoàn tụ với cha mẹ, cùng nhau ăn bánh sô-cô-la trong căn phòng bên cạnh, ngăn cách bởi gương hai chiều. Một khung cảnh tưởng như ấm áp, nhưng ánh nhìn qua tấm gương lại tiết lộ bản chất khác, một màn trình diễn được dàn dựng để quan sát cảm xúc con người. Ở đây, niềm vui cũng chỉ là một công cụ thí nghiệm. Trong bối cảnh của Lâu và Erlon, căn phòng này trở nên trống rỗng, chỉ còn lại tiếng vọng và những mảnh gương vỡ, như thể ký ức về hạnh phúc đã bị bóp méo thành nỗi ám ảnh. Một trong những căn phòng lót đệm được gợi ý là phòng của Noan khi cô còn nhỏ. Trên nền đất rải rác kẹo nhỏ, phim chụp Squang khối u trong đầu cô, máy ghiêm, chiếc Otto từng dùng để ghi lại các buổi trị liệu. Phòng cuối cùng mà người chơi khám phá có ghế bành đỏ, lọ kẹo trên bàn và bức tranh Astrolab treo trên tường. Tất cả gợi rõ rằng đây là văn phòng của Otto, bác sĩ tâm lý xuất hiện xuyên suốt, giờ sao được ập nấy mê. Chiếc ghế đỏ, biểu tượng của quyền lực và kiểm soát, nơi ông ta ngồi trong tư thế cao hơn mọi đứa trẻ. Lọ kẹo, công cụ dụ dỗ, vũ khí ngọt ngào nhất, chứa đựng toàn bộ mô típ của Little Nightmares phần 3, cái niềm vui là bẫy, vị ngọt là thuốc độc. Còn Astrolab, dụng cụ định hướng sao trời, tượng trưng cho ảo tưởng về tri thức và kiểm soát. Như thể Otto tin rằng ông đang dẫn đường cho linh hồn lạc lối, nhưng thực chất chỉ đang điều khiển tâm trí của người khác vì lòng kiêu ngạo khoa học. The Hypnotist là phản diện cuối cùng của Little Nightmares phần 3. Kẻ thống trị The Institute, vùng tàn tích của trí óc và ký ức. Không giống những quái vật khác của Spiral, hắn không chỉ ẩn nấp trong không gian vật lý mà len lỏi qua từng bức tường, trườn dọc theo tâm trí, như thể toàn bộ viện tâm thần là cơ thể sống của chính hắn. The Hypnotist là một sinh vật khổng lồ, thân thể uốn lượn quanh tòa nhà như con rắn quấn lấy tâm trí con người. Da thịt hắn chảy xệ, mặt như đang tan chảy, nếp nhăn hằn sâu, môi trễ xuống và đôi mắt lạc thần luôn nhìn lên, như thể đang cầu cứu một thứ ánh sáng không bao giờ tới. Trên hai bàn tay to tướng, mỗi lòng bàn tay lại có một con mắt khổng lồ, những con mắt phụ nhìn thấy thay cho hắn, trong khi đôi mắt thật chỉ hướng lên trời như kẻ mù lòa đang tìm niềm tin. Cặp kính tròn, tưởng nhỏ bé, lại trở thành biểu tượng của sự cố chấp của người vẫn muốn tin rằng mình nhìn thấy rõ, dù mọi thứ đã bị bóng tối nuốt chửng. Các bức chân dung trong The Institute cho thấy hắn từng là người bình thường, một nhân viên hoặc là bác sĩ tâm lý. Trong đó, hắn có đầu tròn, da nhăn nhẹ, áo sơ mi xanh, cà vạt vàng đeo kính và dây đeo quần tháo rời được hình ảnh của một người trí thức có vẻ ôn hòa. Trải qua 5 tháng, cơ thể và linh hồn hắn bị kéo dài ra, như thể tư duy kiểm soát và ảo tưởng quyền năng đã nở chướng thành hình hài vật lý, cho đến khi hắn trở thành chính tòa nhà mà mình từng điều hành. The Hypnotist hiếm khi nhìn bằng mắt thật, mà thay vào đó dò dẫm bằng bàn tay, cảm nhận mọi thứ qua xúc giác. Khi cần, hắn mở con mắt giữa lòng bàn tay, dọi ánh nhìn thấu qua tường, xuyên qua tâm trí để thấy rõ mọi chuyển động trong bóng tối. Khi hắn xuất hiện, không gian rung chuyển, kéo dài và mọi hành lang dường như uốn cong theo nhịp thở của hắn. Lâu và Erlon chỉ là hai hạt bụi trong mê cung đó, bị rình rập bởi những ngón tay to bằng cột nhà, từng chút một trườn đến như cơn ác mộng không có đầu đuôi. Như nhiều sinh vật khác trong thế giới Norway, The Hypnotist có lẽ từng là nhân viên của The Institute, một người chữa bệnh tâm lý, nay biến thành biểu tượng của bệnh lý đó. Trong hành lang bệnh viện, Lâu từng thấy một bóng người kiểm tra phòng cậu, có lẽ chính là Hypnotist, kẻ giám sát câm lặng, người tin rằng mình vẫn đang giúp đỡ. Nhưng giờ đây, hắn chỉ còn là một tòa nhà biết thở,
một cỗ máy thôi miên được vận hành bằng tiếng rên của nạn nhân. Nếu nhìn từ khía cạnh đời sống thật, The Hypnotist là ẩn dụ cho những con người tin rằng mình đang giúp đỡ người khác nhưng thực ra đang kiểm soát họ, là người trị liệu biến thành kẻ thao túng, là bàn tay từng an ủi, này siết chặt cổ người khác mà vẫn nghĩ rằng mình đang cứu rỗi họ. Trong Little Nightmares phần 3, Lâu là một trong hai nhân vật chính bên cạnh Alon, đồng thời cũng góp mặt trong DLC Secret of the Spiral. Câu chuyện theo chân cậu bé nhỏ bé này trong hành trình chạy thoát khỏi Norway. Lâu được miêu tả là một đứa trẻ nhỏ bé, gan lì và giàu trí tưởng tượng, có khả năng quan sát như một xạ thủ. Cậu tin rằng đâu đó tồn tại một cánh cổng dẫn về nhà, và chính niềm tin đó đã khiến cậu sống sót trong Spiral suốt nhiều năm. Về hình dáng, Lâu là một cậu bé da sậm màu, mái tóc nâu sẫm rối nhẹ. Khuôn mặt cậu bị che khuất phần trên bởi mặt nạ chim trắng, trong đó một hốc mắt nhỏ hơn hốc còn lại, tạo nên cảm giác vừa cảnh giác, vừa bí ẩn. Trang phục của Lâu phản ánh đúng thân phận của một kẻ lữ hành trong thế giới sụp đổ, áo ngắn tay màu nâu rách, quần xám tả tơi, dây thừng buộc hông, cùng tấm choàng xanh đậm bay nhẹ sau lưng. Cậu đi chân trần, chỉ đeo vòng hạt đỏ xanh neon ở cổ chân phải. Lâu không chỉ là người muốn thoát khỏi Norway, cậu tin rằng mình có thể làm được. Niềm tin ấy, dù mong manh, lại trở thành nguồn năng lượng khiến cậu không gục ngã. Tuy nhiên, niềm tin của Lâu không thuần khiết như ánh sáng, nó cũng mang màu của nỗi ám ảnh. Cậu quá tin vào nơi mà cậu muốn đến kia đến mức bỏ mặc những đứa trẻ khác, chỉ chăm chăm hướng tới mục tiêu của riêng mình. Chiếc mặt nạ chim trắng là biểu tượng quan trọng của Lâu. Nó vừa mang ý nghĩa tự do, vừa gợi nhắc ước mơ được chạy thoát khỏi ràng buộc của Norway. Trong tiểu thuyết The Lonely Ones, Rosie từng tìm thấy một chiếc mặt nạ tương tự tại Carnival, cho thấy Lâu từng là người biểu diễn tại đây. Một đứa trẻ bị biến thành món đồ biểu diễn. Ánh sáng sân khấu ngày xưa giờ chỉ còn phản chiếu trong tấm gương méo mó của Norway. Lâu là một trong số ít nhân vật có vũ khí riêng, cây cung và những mũi tên. Vũ khí ấy thể hiện cách cậu đối diện thế giới, giữ khoảng cách, quan sát từ xa. Một chi tiết ẩn cho thấy Lâu có thể từng là bệnh nhân 1331 tại County Psychiatric Institute. Trong màn chơi ở The Institute, cậu tỏ ra quen thuộc với chiếc giường mang số hiệu 1331, gợi ý rằng Norway có thể chính là hình ảnh biến dạng của viện tâm thần nơi cậu từng ở đó. Nếu vậy, Spiral không chỉ là nơi cậu lạc vào, mà là phản chiếu tâm trí của chính cậu. Hành trình thoát khỏi Norway có lẽ cũng là hành trình thoát khỏi chính mình. Trong suốt trò chơi, Lâu là người duy nhất sử dụng gương để di chuyển giữa các vùng của Spiral. Nhà sản xuất Coralie Feniello cho biết gương là cánh cửa đặc biệt của thế giới Norway, nhưng không xác nhận liệu chỉ mình Lâu mới có khả năng đó hay không. Chi tiết này khiến người hâm mộ tin rằng Lâu không phải đi xuyên qua thế giới, cậu đang bước qua các tầng của ký ức. Ở cuối game, cậu nhìn tờ giấy tưởng là bản đồ, nhưng hóa ra chỉ là bức vẽ của cậu và Alon đứng trước một ngôi nhà. Alon là một trong hai nhân vật chính của Little Nightmares phần 3 cùng với Lâu. Trong phần này, người chơi theo dõi hành trình của cô bé khi bước sâu vào Spiral, nơi chứa đựng những bí mật của thế giới Norway. Cô được miêu tả là một cô gái gan dạ, có tài chế tạo và hiểu biết về máy móc, cùng mối gắn kết không thể tách rời với người bạn thân nhất của mình, đó là Lâu. Tuy là nhân vật chính, Alon thực chất không phải con người bình thường, mà là một resident, một thực thể được hình thành bên trong Norway. Cô sinh ra từ một con búp bê, món đồ duy nhất mà Lâu từng ôm giữ trong thời gian ở The Institute, nơi cậu bị cô lập và chỉ biết trò chuyện, vẽ cùng món đồ ấy như người bạn duy nhất. Khi Norway hấp thụ hình ảnh và ký ức của Lâu, con búp bê ấy đã được thức tỉnh, trở thành Alon, người bạn tưởng tượng mang hình hài sự sống. Ở hồi kết Little Nightmares phần 3, khi Lâu cố bước qua tấm gương giữa tàn tích đổ nát của The Institute, Alon nắm tay Lâu. Dù sợ hãi và do dự, cô vẫn chọn bước theo người bạn của mình. Nhưng ngay sau khi cả hai cùng vượt qua thế giới vỡ nát, tấm gương phản ngược Alon lại hất cô ra ngoài và vỡ tan sau khi Lâu sang bên kia. Cảnh cuối cùng cho thấy Alon đứng một mình giữa đống gạch vụn, rồi cơ thể cô mờ đi và tan biến, chỉ để lại bộ đồ rơi xuống đất. Hình ảnh ấy khẳng định Alon không thể tồn tại nếu tách khỏi Lâu, bởi cô chính là hiện thân của mối liên kết ấy. Alon có vóc dáng nhỏ nhắn, đúng như các nhân vật chính khác trong loạt game. Cô mặc bộ đồ bảo hộ màu xanh chanh che gần kín cơ thể, chỉ chừa hở tay và chân. Trang phục có hai nút đồng ở cổ áo, khóa kéo giữa ngực, viền sần ở vai, khuỷu tay và đầu gối, cùng dây đeo chéo bằng da có khóa đồng. Trên lưng cô gắn nam châm tròn, dùng để giữ chiếc cờ lê, vũ khí và công cụ quen thuộc của cô. Alon có mái tóc đỏ rối, buộc hai chùm nhỏ và đội mũ phi công cũ màu nâu, đi kèm kính đồng che kín toàn bộ khuôn mặt. Đây là lý do khuôn mặt của cô chưa từng được nhìn thấy trong suốt trò chơi. Alon ít nói, kín đáo, nhưng lại rất giàu lòng cảm thông. Cô là người luôn đỡ Lâu đứng dậy sau khi cậu ngã.
Nhà sản xuất từng mô tả Erlon là một đứa tò mò không thể chữa được, người luôn bị cuốn vào việc khám phá bí ẩn của Spyro cho đến tận cùng. Erlon mang theo một chiếc clé kim loại được gắn cố định bằng nam châm trên lưng. Đây không chỉ là vũ khí phòng vệ mà còn là công cụ giải đố trong nhiều tình huống. Cũng giống như Lâu với cung tên, cô là một trong số ít nhân vật trong toàn bộ series có vũ khí riêng. Erlon không chỉ là bạn đồng hành, cô là phản chiếu của Lâu, là ký ức có hình hài, được tạo ra để xoa dịu nỗi cô đơn. Sự biến mất của cô ở cuối game không đơn thuần là cái chết, mà là sự tan rã của một niềm tin khi người đã mơ về cô tìm được lối ra. Giấc mơ ấy không còn lý do để tồn tại. Trong thế giới Little Nightmares, nơi mọi thứ tồn tại vì nỗi sợ, Erlon là điều hiếm hoi được sinh ra từ tình yêu và khát khao gắn kết. Và dù cô không thể đi cùng Lâu đến cuối hành trình, sự tồn tại ngắn ngủi của cô vẫn là minh chứng rằng ngay cả trong Nowhere, nơi vô hồn nhất, lòng nhân hậu vẫn có thể được tưởng tượng thành hình. Như chúng ta đã thấy ở đoạn kết, Lâu và Erlon cùng bước qua tấm gương, cánh cửa cuối cùng rời khỏi Nowhere. Tuy nhiên, chỉ Lâu có thể vượt qua, trong khi Erlon bị hất ngược lại. Ngay sau đó, gương vỡ tan và cơ thể cô dần tan biến, để lại khoảng trống lạnh lẽo nơi cô từng đứng. Nhiều người cho rằng đây là dấu hiệu cho thấy Lâu đã thoát khỏi Nowhere, bởi Erlon vốn không phải là con người thật, mà là hình ảnh do trí tưởng tượng của Lâu tạo ra trong thế giới ấy. Khi gương vỡ, sợi dây liên kết giữa Lâu và Erlon bị cắt đứt, khiến Erlon biến mất. Tuy nhiên, cũng không thể loại trừ khả năng rằng Lâu chưa thực sự thoát khỏi Nowhere, mà chỉ bước sang một tầng không gian khác, nơi ánh sáng có vẻ rõ hơn nhưng bản chất vẫn thuộc về ác mộng. Cảnh hậu credit với hình ảnh Lâu đứng ghép lại những mảnh gương vỡ, và chúng ta có thể thấy Bobby Erlon đang để ở trong một cái thùng. Dù thế nào đi nữa, bí ẩn vẫn còn bỏ ngỏ, và có lẽ chỉ khi DLC Secret of the Spyro ra mắt, chúng ta mới có thể biết thêm được sự thật liệu Lâu có thật sự thoát khỏi Nowhere hay chưa, và liệu Erlon có còn tồn tại hay biến mất hoàn toàn, hay Lâu có thể đưa Erlon đi cùng sang thế giới thực. Tất cả chúng ta cùng chờ bản DLC phát hành thì mới biết được. Tựa game đến đây là kết thúc rồi. Chúc anh em có một buổi tối vui vẻ bên gia đình và bạn bè nhé. Hẹn gặp lại anh em vào những tựa game tiếp theo.